Morning, everyone. Kính chào quý vị. Have some good news to announce today. Có mấy cái tin vui mà thầy muốn chia sẻ cùng quý vị ngày hôm nay. Our construction should be coming to an end within a month or so. At least the current construction projects. Thứ nhất là cái xây cất mấy cái sửa sang nhà cái chùa đó chắc là nổi trong tháng này sẽ xong. And then we probably begin another phase. But it's been 6 months going, 5 months, 6 months, đã gần 5 tháng, 6 tháng rồi. It's draining me financially, làm cho thầy sạch cháy túi luôn. This past year or so, between construction, remodeling, and legal fees, it's $300,000. Năm rưỡi vừa qua, giữa cái tiền sửa nhà với lại tiền luật sư thôi là tốn cả $300,000. And so I'm going to have to start really begging pretty soon. Chắc thầy bước đầu phải đi xin tiền. Thực sự bước đầu rồi. But so I apologize for all the commotion and the noise and all the inconveniences. Thầy muốn xin lỗi quý vị cái sự ồn ào với cái sự thiếu sự lộn xộn ở chùa. The other we can't wait to be done with the remodeling and the construction costs, the construction, because we want to do what we are supposed to do. Chúng tôi muốn lo đang làm những chuyện này, tại vì để trở về lại cái cuộc sống bình thường là gì? Là tu hành. Our first job is to cultivate. That's what we do. Việc chúng ta làm là tu hành. Không có chuyện gì quan trọng hơn nữa hết. It's nothing more important. Trust me, if it weren't the case, then the sharers would not even come here. Tại vì như vậy là cái xá lợi mới tới với chúng ta. The sharer is here to encourage us to continue on our path to cultivation. Cái xá lợi mà tới với chùa là tại vì Đức Phật muốn khuyến khích chúng ta tiếp tục tu hành. I remember an anecdote when the Buddha, Shakyamuni Buddha, was about to enter Nirvana. He was announced it. He says, I'm about to enter Nirvana. So you all have any questions, any concerns, it's time to ask me. Lúc mà Phật còn tại thế mà sắp nhập Niết Bàn rồi thì Ngài tuyên bố mọi người biết là Phật sắp nhập Niết Bàn rồi. Ngài mới nói là các con mà có thắc mắc gì, muốn biết cái gì, có những cái nghi vấn gì thì nên hỏi hỏi thầy trước khi mà thầy đi. Thôi sau khi thầy đi rồi không hỏi ai được đâu. I had the same exact problem with my teacher. My teacher left me before even telling me anything. Yeah. Before giving me a chance to ask questions. Nhưng mà sư phụ của thầy cũng vậy đó. Trước khi mà đi, Ngài bỏ đi rồi, Ngài không cho thầy cái cơ hội để mà hỏi luôn nữa. And so all the Buddhist disciples back then was hurrying. They were traveling from distances to come and see the Buddha and say goodbye. Especially say goodbye to the Buddha. Nên biết bao nhiêu đệ tử của Phật lặn lội từ xa xôi về để mà viếng thăm Phật, để mà từ giả Phật. And there's only one monk who was living in the Buddha and yet refuses to come and make an appointment to see the Buddha and say goodbye to him. Có một cái vị tỳ kheo đó ở trong chùa của Phật mà thầy tỳ kheo đó nhất định không chịu tới gặp Phật, không chịu tới xin phép là để gặp Phật để mà từ giả. And so the Buddha's other disciples came to the Buddha and complained to him. He said, "We're honored one. Every one of us is very sad to see you go,
And except for that monk there, he's completely ignoring you. Completely. He doesn't even try to come and see you at all. Mấy cái đệ tử khác mới là tới than phiền Phật, mới tố ổng á. Ông kia nói là ông kia là có vẻ coi thường Đức Thế Tôn, không chịu tới từ giả. And so the Buddha called that monk in front of him. Thành Đức Phật mới hội tất cả đệ tử lại, rồi gọi cái vị tỳ kheo tới hỏi, nói là người ta than phiền với Như Lai á, là ông là không coi thường Như Lai, không chịu tới từ giả Như Lai. So the Buddha now says in public, he says, my other disciples complained. He said that you don't have enough respect for me. Everyone else comes to say goodbye, and yet you don't. So what keeps you busy? So busy. So the other monk replied. Thành thì khi ngài mới hỏi, Đức Phật mới hỏi là ông bận rộn đến cái gì mà không bỏ thì giờ tới từ giả Đức Phật nữa. So ngài tỳ kheo mới nói rằng là bẩm Đức Thế Tôn, Thế Tôn, con nghĩ đó, thay vì mà con tới từ giả Đức Thế Tôn thì con đang tu luyện rất là gắt gao. Con hy vọng con đắc được A La Hán quả để mà con đáp cái ơn của Đức Thế Tôn. So the monk says, we're only one. I wanted to show my gratitude to you. That's why I meditate very intensively in my room right now, day and night, hoping to become an arhat, a fourth stage arhat, so that I honor and respect you that way, by cultivating your dharma. So the Buddha said, did you hear that, the rest of you? Those who love me cultivate my dharma. Thì Đức Phật mới giảng cho những cái người tỳ kheo khác. Ngài nói, chúng con nghe chưa? Những cái ai mà thương mến Đức Thế Tôn đó, thương mến Như Lai, thì những cái người đó là người đang tu luyện pháp và Như Lai. So the conclusion is that, again, we cultivated before the Shuras came, and we will cultivate, we'll continue to cultivate. It's no difference to us. Bởi vậy, trước khi mà cái xá lợi tới, chúng ta đã tu. Sau khi xá lợi tới, chúng ta phải càng tinh tấn tu hành hơn nữa. In fact, we should be more vigorous in our cultivation now that the Shuras are here. You should be worthy of that trust. Chúng ta phải làm cái gì để xứng đáng cho cái lòng tin cậy của Phật, cho phép chúng ta được thân cận Phật như vậy. Okay? Any questions or comments? All right. And a part of the cultivation, part of my cultivation is to train the next generation. Trong cái việc tu hành của thầy đó là huấn luyện cho cái đời sau. It is how I intend to repay my masters, my teachers, kindness to me. Cái đó là cách mà thầy muốn tri ân và trả ơn sư phụ của thầy. Okay. He allowed me to live the home life. Ngài Tiến Hóa đã cho phép thầy xuất gia. He taught me how to cultivate. Ngài Tiến Hóa dạy thầy phương pháp để mà tu luyện. And so my wisdom life, what I have today, I owe it to him. Bởi vậy, cái huệ mạng mà thầy có ngày hôm nay đó là do từ Ngài Tiến Hóa có. So I intend to repay that debt. Anh thầy quyết định trả lại cái ơn đó, trả lại cái nợ đó, đời này. And since my teacher says one lifetime is 30 years, I decided to spend 30 years of my life to teach what I acquired, what I accomplished from his teachings. Bởi vậy, Ngài Tiến Hóa Ngài đã dạy rằng một đời của người là 30 năm. Một cái thế hệ là 30 năm. Nên thầy quyết định là bỏ 30 năm của cuộc đời mình để mà trả lại ơn
sư phụ mình bằng cách là mình truyền lại cái hiểu biết của thầy cho cái đời sau, hiểu biết của thầy. Okay, so that's I intend to train a next generation, pass on what I know, so that Mahayana lives on in the next generation. Vậy thầy quyết định nói theo cái con đường của ngài Tuyên Hóa đó là huấn luyện cho cái đời sau, truyền cho họ biết cái sự hiểu biết của Đại thừa cho đời sau. Okay. So I think I have one Sri Lankan monk coming based on a recommendation of a high-level Sri Lankan monk. Có một thầy từ Tích Lan đến, thầy đó được giới thiệu từ một cái hòa thượng Tích Lan tới. So we're going to be international in scope. We'll be having different people from different nationalities, different cultures to come and cultivate together. Thì cái chuyện tu hành chúng ta là không phân biệt chủng tộc, không phân biệt giới tính, không phân biệt tuổi tác. Ai mà có phát tâm tu hành pháp Đại thừa, chúng ta mà muốn thành tâm mà tu đó, thì chúng ta sẽ giúp đỡ họ tu với cái khả năng chúng ta có. So I intend to help as many people as I can, what I can have available to help. Okay, it brings me to today's topic about culture. Bởi vậy thầy muốn nói thêm một tí về cái quan niệm về văn hóa. Okay, we need as part of our cultivation to become more sensitive to various cultures we'll be coming in contact with. Chúng ta phải cần có cái sự tế nhị hơn về những cái khác biệt về văn hóa khác nhau mà chúng ta sẽ tiếp xúc. Okay. To tell you my personal bias is I'm very, very enamored with the Chinese culture. Thầy phải nói cho quý vị biết, thầy thiên về cái văn hóa người Hoa. Because I find the Chinese culture to be extremely, extremely profound. Tại vì thầy thấy cái văn hóa người Hoa rất là sâu sắc. I'm not impressed with the current Chinese culture. I'm very impressed with the ancient Chinese culture. Cái văn hóa người Hoa đời nay ấy, thầy không thích lắm. Thầy rất thán phục cái văn hóa đời xưa đó của cổ nhân người Hoa đó. I'm very, very impressed with it. I remember, the word I just thought of it recently, or the past week. The word sư phụ. Thầy mới nghĩ tới cái chuyện tuần này mới nghĩ ra cái quan niệm này, quan niệm sư phụ. See, sư phụ is Chinese. It translates into English as master. Sometimes translated as teacher. And the translation does not do justice to that concept. Cái lúc mà mình dịch ra như vậy đó, nó mất cái ý nghĩa, vơi cái nghĩa đi. Cái chữ sư phụ nó hay lắm. The concept of sư phụ there is very, very fascinating. I think it dates back at least to Confucius. Đó là thầy nghĩ đó nó gốc nó chắc là nó bắt đầu từ cái ngài Khổng Phu Tử. At his time, education is only reserved for the people who can afford it, who are rich, who can afford it. Từ xưa đó, trước khi cái đời trước cái ngài Khổng Phu Tử đó, thì giáo dục á là chỉ dành cho những người giàu có thôi, gia đình giàu có thôi. So Confucius was the first Chinese teacher, I believe, who says, I will teach you for free. Theo tôi biết, ngài Khổng Phu Tử là người thầy đầu tiên bên Trung Hoa đó mà quyết định rằng á, sẽ dạy cho tất cả học trò miễn phí. It's free. He doesn't charge for the fees. Ngài không có lấy tiền. Not only he's not charge his students tuition fees, he also gives them free room and board. Đã cho không có lệ phí, học phí rồi mà còn cho nuôi cho họ ăn ở luôn nữa. Okay, and so he could. I think he has thousands of students studying under him. Vậy ngài có cả
cả vài ngàn người tu với Ngài, học với Ngài. And so that's where the concept of sư phụ came from. Tôi nghĩ bởi vì cái chữ sư phụ nó có ý nghĩa nó ở chỗ đó. Sư phụ, sư is teacher, phụ is father. So to translate into master is not a very accurate translation. Sư là thầy, phụ là cha. Dịch ra tiếng Anh nó mất cái nghĩa rất nhiều. What is a teacher? A teacher is the one who provides for your wisdom life. Sư là thầy là cái người lo lắng cho cuộc đời trí huệ của quý vị, dạy sự hiểu biết cho cái quý vị cái trí huệ. So sư is takes care of your wisdom life. He imparts knowledge and wisdom to you. Phụ is that he takes care of you. Phụ là người lo cho mình, lo lắng cho mình. Just like a father who takes care of his children. Phụ giống như người cha mà lo cho con cái mình vậy. So, sư phụ is a concept where it's an act of giving to the next generation. Bởi sư phụ là một cái quan niệm mà bên người Trung Hoa đời xưa là lo lắng cho cái đời sau. Okay? It's no longer the case in China nowadays, for example. It's not. You know, China has become Americanized. You pay for everything. Okay? Bây giờ cái văn hóa bên Trung Hoa đời này nó không còn cái ý nghĩa như vậy nữa. Bây giờ bên người Trung Hoa giống như tất cả thế giới này phải trả tiền hết, cái gì cũng phải trả tiền hết. Mất cái quan niệm sư phụ đi. So you see, sư phụ is a concept is critical in the cultivation of Buddhism. Bởi vậy khi mà tu bên Phật giáo mình đó, phải có cái quan niệm sư phụ nó rất là quan trọng. Because I just found out recently, for example, I don't mean to criticize people. Thầy mới khám phá chuyện này. It happens to a lot of different other temples. Có nhiều chùa khác nhau. For example, I heard of someone trying of the Tibetan approach. Thầy nghe cái bên Tây Tạng chẳng hạn. If in this country you want to live a home life with the Tibetans, you have to take care of yourself, of your financial needs. Am I correct? Chinche, is that what you heard too? Have you tried? Yeah, send in an application and see what the requirements are. Yeah. I know other traditions like Korean after that. Is that right? Really? At least in some cases. In some cases, yeah. In some Vietnamese temples too, you have to take care of yourself. Yeah. And so there's no phụ. Có nhiều cái chùa, dạng như bên Tây Tạng, có chùa Đại Hàn, ông này học trò ông nói Đại Hàn, có nhiều thầy nói chùa Việt Nam cũng vậy, có vài chùa, có số chùa là người tu sĩ phải tự túc, phải tự lo cái chuyện tiền bạc ăn ở của mình, tức là không còn cái chữ phụ nữa. Okay? What happens is if you don't do the phụ, then you cannot yell at them. Cái sự thật là như vậy. Nếu như mà quý vị mà không có còn cái trách nhiệm của người cha nữa thì quý vị không quyền chửi họ. Remember how your father treated you? He yelled at you and he beat you and he abused you. And what did you do? You took it. You say, I don't like you anymore. I run away from home. Right? This is why the full concept is so important in education. Cái vị nhớ lại thôi, lúc mà thì cha mẹ cái vị mà đối đãi cái vị ra sao, mắng nhiếc cái vị này, hành hạ cái vị này, đánh đập cái vị, có dám nói gì không? Thì không dám nói gì hết. Bởi vậy cái quan niệm nó phụ rất quan trọng trong cái sự giáo dục của Phật giáo. Cái người thầy phải mắng, phải nắng nhiếc, phải đánh đập, phải là chửi bới học trò mới lên người được. Because you see, the Asian tradition believes that the father and the teacher, you have to be harsh, you have to be demanding, you have to be tough and strict on the children in order for them to become good people. Okay?
And that's a very important concept. Now we can't do it anymore. That's why education system is so not as effective nowadays. And that's why the same thing in Buddhism. Buddhism now, they lose that concept of the Shifu taking care of his pupils. Thành bởi cái giáo dục thời buổi này vậy đó, nó hơi yếu đó, tại vì nó thiếu cái tinh thần trách nhiệm của cái người thầy, của người sư phụ. Cũng giống như là bên Phật giáo mình cũng vậy, càng ngày nó càng yếu, tại vì không còn cái tinh thần sư phụ nữa. Okay? If you cannot be a sư phụ, you should not allow people to live the home life under you. Quan niệm của thầy á, trong tinh thần Phật giáo, nếu mình không đủ khả năng tài chánh, không đủ cái trí huệ đó, không đủ khả năng trí huệ đó, thì không nên nhận người xuất gia làm gì. Okay? Anyway, it's just my personal opinion. Nó chỉ là một cái quan niệm riêng của thầy thôi. I'm different, I guess. Any questions about that? Ai thắc mắc gì không? It is, to me, I find regrettable that the teachers, the masters, don't dare to yell at and scream and abuse their disciples anymore. Bởi tôi thấy thì đáng tiếc, rất tiếc là những cái vị sư phụ tại buổi nay đó, mấy sư phụ bên Phật giáo mà không dám mắng nhiếc, đánh đập hành hạ học trò nữa. And that's why starting this Chan Chi, we start beating up on people who don't perform. Bởi vậy, cái thiền thất tháng sau đó, mình sẽ bắt đầu mình đánh đập hành hạ học trò. Những người mà tu mà thiền mà dở sẽ bị đánh. So those who don't meditate well will be beaten and starved. Okay? It's not too late yet to inform those people who submit the application Xianche so that they know what to expect. That we will be very harsh and very demanding. Yeah. Actually, to adapt nowadays, that there's some people who don't expect a Shifu relationship, then that's fine. But those who expect a Shifu relationship, they will be abused and scolded. Thật ra cái thời buổi văn minh này, thời nay á, mình đi đường hai. Cái người nào mà văn minh quá thì mình làm lơ, mình không dám nói là nặng nhẹ hết. Còn những người mà chịu mà theo tinh thần đời xưa thì sẽ bị mắng nhiếc đánh đập. Okay? So, all right. I also have good news. Thầy đang nói chuyện tin vui. I'm very happy because my Vietnamese teacher finally made it to the Pure Land. Thầy rất là vui là tại vì mới thấy là mới để ý thấy là sư phụ của mình ngài ân sư người Việt Nam mình đã đắc được vãng sanh tới Tây phương Cực Lạc. So it's been a long time, but it finally happened. Hơi lâu một tí nhưng đều cuối cùng nó đã xảy ra rồi. It's good. So I'm grateful to two of my disciples who urged me and contributed for his rebirth plaque. I think those two girls are very, very nice. These are special people. Có hai người đệ tử tâm rất là tốt, đã cúng tiền để mà thỉnh bà vị vãng sanh cho thầy của thầy. It's very good. That's one thing they can be proud of themselves. That there's one part that I understand. That I hope that I am proud they understand about my Dharma. Cái đó làm thầy rất là hãnh diện khi có một vài học trò nó hiểu được cái tinh thần của cái pháp chúng ta tu. We take care of our teachers. We need to take care of our teachers. Mình phải lo cho thầy của mình. Okay. All right. Any questions or comments?
Có ai có ý kiến thắc mắc gì không? So, just for planning purposes, để nói cái vị biết, kế hoạch, we should have the Buddha's birthday on the 12th of the next month. Ngày 12 tháng sau, chúng ta sẽ có lễ Phật đản. Okay, so the big one. In Bosa, where they rent a mile square park or something, and they have processions and everything. So I don't expect a lot of people to come to our temple. Ngày đó là ngày trùng với cái ngày mà bên dưới Santa Ana, Bosa người ta tổ chức lễ rất là lớn, có xe hoa rồi nọ. I'm telling you that because if you like, you should go there. I have no problem. Yes. Oh, that's actually Mother's Day, so a lot of people will probably be busy. Yeah, ngày đó là ngày của lễ của mẹ nữa, thành ra chắc là nhiều người bận. We wouldn't want to postpone it like a week because of that. Do we want to postpone it? I don't know. Should we postpone it? I don't care. Like the people from San Diego. If people come or don't come, I still the same. But Vicky would also like to postpone it. Okay, that makes two people want to postpone. Hai người nói, có người nói là cái lễ ngày 12 tháng sau á là lễ của mẹ. A week later maybe. Thành ra nhiều người rất là bận. Người ta đề nghị mình dời lại một tuần. Quý vị nghĩ sao? What do you think? Those of you who are filial to your mothers, who have any problems? Những người mà có hiếu với mẹ đó, có ai có vấn đề gì không? Travis is always contrarian. He says, I'm beginning to understand him now. He always says something opposite, going against the current. That's going to bring wisdom someday. Yes. He says that on Mother's Day they can bring the mothers to the temple. Yes? Yes. Okay, so now they have two people. Two nay, two yay. Làm như có hai người, có hai bên hai phe rồi, một phe là một dời, một phe là không dời. So what about the rest of you? You want to move it or you want to keep it? I'm wishy-washy. Master is very wishy-washy. Plus, you're only getting back right before then, so it would probably be helpful to have another week. Not to me. I don't care. I'll do what everybody else wants. Okay, there's neutral. Yes? How about the rest of you? Quý vị sao? Muốn dời là không muốn dời? Nị nó giao bây giờ hát giao bây giờ dĩ nữa hoàn hả? Tin bù lại hả? Mấy quan si. Sao? What do you think? Move or not move? Yes? Right now we are dead even. I'm confused. Sao? Vicky really wants to move it because I think she can't come because she has to be with her mom that day. Okay. Yes. Thì trong cái tình hình chung á, con thấy là dời một tuần tốt hơn là lấy cái ngày 12 tháng 5. So she says that Helen says it's better to move it in general, move 1 week because they can always bring the mother the following week as well. Okay, that settles it. Let's change it, move it 1 week. Okay, we have 3 against 2. 4 against 2 actually. So, I'm sorry, you lost. Trade it. Tough luck. So the young people lost out to the establishment. Okay. Okay. So we do the 25th. Okay, the 19th. Okay. Mình dời ngày 19 đi. Let's make the announcement. Okay. All right.
That should be okay. Rồi sau tháng 5 cuối tháng đó thì mình bắt đầu cái thiền thất. Okay. And then we gives us a week to prepare for the chanchi. And then tức là cái phần triển lãm mình chắc là dời tới tháng 8 luôn đi. Tháng 7 làm gì? Tháng 7 không có gì hết. Tháng 8 có cái lễ Vu Lan luôn. So why don't we do the big exhibit on Ulaanbaatar? Okay. And we have more time to organize and get ready. We can prepare for more people to come. Okay. Make people generate more awareness and publicity for that, for people to come and bow to the Sriras. Okay. Cho quý vị, cho người ta biết nhiều hơn để người ta tới ta chiêm ngưỡng cái khoan bái cái xá lợi răng của Phật. I will share with you one experience I told some of you, and I want the rest of you to also hear it. Thầy muốn chia sẻ quý vị một cái câu chuyện về cái xá lợi mà thầy kể vài người nghe rồi, mà thầy nói cho một cái nhiều người khác nghe. I usually don't remember who I talk to, but in January, when we brought our Shuras back, tháng Giêng, tháng 1 khi mà chúng ta mà thỉnh cái xá lợi của Phật về đó, there are over 10,000 Shuras who came back to Kemto Temple in January. Cái xá lợi đã tới chùa từ tháng 1 luôn rồi. And I kept it under lids. I didn't say anything. Mình không nói gì nhiều hết. Ít người biết. Very few people know, except for a handful of people. Có một số người biết thôi. Okay. And I put it in the room, and it's in a glass case. Để trong phòng đó, có cái tủ bằng kính. So every day I sit and meditate. Mỗi ngày thầy tới thì thầy thiền thì I hear noises. Thầy nghe cái cửa kính nó rung. Noises from the glass door of the display case, display tower. Ngày nào cũng nghe cái cửa nó rung. Every single day, it shakes. And then I help me realize that every day there's a lot of minor earthquakes in Los Angeles. Bởi vì thầy mới ý thức được rằng ở Los Angeles này nè, nó có nhiều cái động đất mỗi ngày, động đất nhỏ như vậy. It shakes all day. Whether it's morning, night, lunch, early morning, late morning, you name it, it shakes constantly. Nó cứ rung hoài, rung cả ngày cả đêm vậy đó, không có ngừng. Okay, it's very amazing to me that it keeps on shaking like that. Nó cứ rung hoài nghe, nó lạ lắm. Cái chỗ cái xứ này sao nó động đất đầy hết cả ngày. Đêm nó cũng rung nữa. And when it went on like that, and when we brought the Tushara back, khi mà thỉnh cái xá lợi răng về chùa đó, cái xá lợi tóc về chùa đó, we brought the hair back and the Tushara back to the temple. Okay. This is how long ago was that? Anyone remembers? 3 weeks or more. 3 or 4 weeks. Maybe a month and a half ago. Yeah, 13 tháng 2 Không. Tháng 3 gì đó. Tháng 3. Cuối tháng 3, khoảng cuối tháng 3. So when we got the Tushara to the hair shura in around the end of March, I'd say. End of March, early April. End of March, for sure. End of March. It stopped quaking immediately. Từ khi mà thỉnh xá lợi răng với tóc về đó, để trong cái đó, nó ngừng rung ngay lập tức. It never quaked again, ever. Nó không bao giờ rung nữa. Mỗi ngày nó không bao giờ rung nữa. It has yet to quake. It's just constantly going. It doesn't quake anymore. Isn't that amazing? Dễ sợ không?
không còn rung nữa. Chưa có lần nào, chưa nghe rung lần nào hết. Chưa bao giờ có. Không có một lần nữa luôn. Not even once I heard it. Before I heard it every single day. Ngày nào cũng nghe hết đó. Bây giờ cũng nghe được một lần, đừng nói ngày. Dễ sợ không? See how amazing it is? So, I think we should try to make it available for more people to take advantage of it. Thành chúng ta may mắn như sợ lắm. Cái chùa này có xá lợi tới một cái chuyện hy hữu, một cái phước báo chúng ta lớn lắm. Thành mình phải chia sẻ cho người khác, ta hưởng cái lời đó luôn. Okay. All right. So we should do a big one in Ulaanbaatar then. Thì là chắc là cái Vu Lan mình sẽ tổ chức lớn, mình mời nhiều người tới. Okay. We will be tại chùa. Yeah, we decided we're going to do it at the temple. We probably take half of this cushions out, and I will bring in 4 display cases. Thì mình sẽ mua mấy cái đồ triển lãm, 4 cái thùng triển lãm, 4 cái quầy triển lãm ở trong tiệm vàng đó, in the jewelry stores. We put those along with our 2 towers at 6. And then we bring in we hope to bring in the big newspapers and TV stations even. Lúc đó mình sẽ thông báo cho mấy cái đài TV truyền hình với mấy tờ báo lớn, mấy cơ quan báo chí lớn ta tới. Because okay, and then I hope that some of you will volunteer to sell food at the food stands in front of the temple. Okay, mình sẽ tổ chức một cách đàng hoàng. Because mình sẽ gây quỹ bằng cách mình bán mấy cái đồ ăn ở trước. Okay, so we know we have sandwiches already. Our sandwiches is a hit. Mấy cái mì của cái ổ mì mình bán ngon, làm ngon lắm. Người ta thích. I like it, and I think it's better than it's cleaner than outside. Cái mì mình làm vừa ngon vừa thanh tịnh hơn ở ngoài làm. Okay. For example, the other day I went to a hot pot, hàng như, and this is not a criticism, hàng như bữa trước thầy tới ăn cái tiệm cái lẩu. Cái tiệm người Hoa nổi tiếng. It's very very popular Chinese hot pot chain, and it's very good. But it turns out that it's not completely vegetarian. The broth is not vegetarian at all. Nhà cái lẩu đó nó ngon lắm, nhưng đều nó không phải thiệt sự là chay. Okay, so our food will be pure. So you have to work with each other and come up with whatever food. Thành ra chắc là maybe we sell Cambodian food or something. I don't know. But we should have the sandwiches there, another salty dish, and dessert, absolute dessert. Okay, okay, and we should have free water. Water has to be free. Okay, mấy cái chai nước mình sẽ miễn phí. Okay. Mình gây quỹ để mình xây cái đại tháp. We need to start thinking about raising funds to build a Maha Stupa. We're gonna build a mini stupa. Mình sẽ xây một cái tháp nhỏ trước chùa này. And the front area we will reserve it for the pilgrims. Mình sẽ xây tháp nhỏ trước chùa này. Xong rồi mình để cái chùa riêng một cái nhỏ để cho mấy cái người mà hành hương ta tới, ta lễ Phật, ta lễ xá lợi, ta ngồi ta thiền, ta cầu. Đó. Cũng yeah. Okay. Better sell a lot to build the stupa. Cũng được. Mình nói là mình đề nghị nên cúng bao nhiêu. Hoặc là suggested donation, chứ mình đừng lấy tiền, nó kỳ quá. Hả? Cái nghĩ sao? You
see, David is always contrarian. I say charge money, he says no, don't charge money, take donations. So I say okay. Could be suggested donation. Yeah. Khi mà mình bán đồ ăn rồi nè, cái người ta đâu ta thăm viếng, người ta mua đồ là cũng được rồi, còn người ta cúng dường như tùy người ta. Mình không có bắt buộc. Khi mà ta mua ba mua món đồ, món mấy lần là đó mình phải thu tiền. Số tiền mình bỏ vô quỹ. Okay, you can talk. First of all, you come up with a menu, come up with things for food. The food menu. Trước hết là mình nghĩ là mình sẽ làm cái gì đó. Thì I thought of doing shaved ice, but the equipment is too expensive. Mình làm nhiều món thành đủ món vậy. Mấy đồng tự ý trong ăn gì đó. So Jin Chang says make a lot of dishes, and so that it has variety, and they can buy whatever they want, get whatever they want. Okay, it's a lot of work we made lắm. Nhiều cái mình. Okay, so I think it's reasonable to have the stands there, as in people don't mind. Thầy nghĩ nếu như mà có cái chỗ quầy hàng đó, họ thích, thoải mái hơn. Yeah, có bốn cái thôi. There are four stalls. Yeah. Okay. Thì nếu mà anh có thể mời mình chưa khác hợp tác giống vài quay cũng những mà được hơn được cái số Phật tử bên mình chưa kia họ cũng có cơ hội để mà thường sẵn sàng lời luôn. Tại vì có nhờ một số bạn bè họ phát lá cho mình chua ở đây, nên là cái chua ấy sensitive họ sợ thầy là họ nhầm nhận. Họ không nhầm nhận, nghĩa là sao? Tại sao? Tức là họ sợ những kiểu mất thực tế đó thầy. Oh, yeah, of course. Đâu có sao đâu. We make the announcements in, mình thông báo mấy tờ báo nó rồi này nọ sao? Mấy tiệm ăn nó không sao? Chuyện thông thường. Chùa mình thì không thông thường, nó chuyện thường nhưng mà không tại chùa mình không ai tới, thành là mình cũng vậy thôi. Tới cũng vậy, không tới cũng vậy. Tới thì tu, không tới mình cũng tu vậy. Không sao hết. Sao chuyện gì thông thường. Thì trước giờ thầy đi đâu thì cũng bị vậy chứ đâu phải có chùa nữa đâu. Khổ lắm, quý vị biết lúc trước mà tu là cực, rút đi lủi hủi như chứ đâu dám đụng chạm ai đâu. Tại mình pháp tu mình khác, mình đụng chạm mấy thầy mấy hòa thượng phiền mà. Không sao, chuyện thông thường. Từ từ họ tới là họ có lời mới tới, không sao đâu. All right. So who is going to come up with so talk among yourselves and come up with a menu, and yes. Maybe some restaurants would donate food for the event. You could ask them, yeah. Once we become established, the restaurants come forth and offer to do it. Sau khi mình nổi tiếng rồi, người ta tin tưởng mình rồi, người ta sẽ tới mấy cái tiệm, sẽ tới họ giới thiệu. You know, in fact, what you do is you contact restaurants and ask them to have their own stands here as an advertisement for their, advertisement. Trong tương lai mình có thể mời mấy cái tiệm ăn tới, họ có cái bàn của họ. Okay, but we have a lot of restaurants. Okay, but for now, be humble. Từ từ, không sao. Từ từ. Không sao, mình sẽ mời 10-20 cái tiệm quầy ăn ở đây tới. Tại họ muốn biết, họ muốn cái tên họ dính với cái xá lợi. Cái xá lợi là rất lớn trong cái thế giới Phật giáo mình. Tại nó mấy cái người ta muốn cái tiếng họ. In the future.
So in the future, we'll once our sugar collection is established and is published and has put publicity, people know about it. In the future exhibitions, I think events, I think a lot of restaurants would like to come and put their own label, their own name on the stands. It's good publicity for them as well. And also Chin Chang says, if we eventually have a lot of ladies who are good cooks who will come and offer their stuff. For example, I know, the best yogurt I've had is in San Jose. Ever, anywhere. Chẳng như, I think Roberta remembers that. Thầy nhớ mà cách đây 4 năm mà đi tới San Jose mà Hoàng Pháp giảng kinh mỗi tuần Chủ nhật đi San Jose giảng kinh thì bữa kia có một cái pháp hội của thầy Hòa thượng Giác Lượng tổ chức. Once there is a Dharma assembly to help raise funds for the Tibetan, to build the Tibetan hospital that Venerable Giác Lượng in San Jose, the most senior monk in San Jose, organized for them. And so there's very a lot of people come, nhiều người tới lắm. And on the way out, the Vietnamese park cars everywhere in the parking lot. Mấy người Việt Nam đậu xe tùm tà lá trong cái bãi đậu xe là đậu tùm lum hết, thành ai cũng kẹt cứng hết. So we walked out, we knew better. Thầy thì khôn, thầy đậu ở xa rồi, thành không đậu trong cái sân chùa. Thành lúc đi ra, when we left, there's a lady standing there and scanning looking at people's face. Rồi lúc đi ra thì có một cái bà đó nhìn chằm chằm mỗi người đi ra. So he says, "Oh, Master, would you like some yogurt?" Thì bà chụp thầy, bảo nè thầy có muốn ăn vua giá u không? Thầy nói, ngon thầy ăn chứ. They said, if it's good, I like it. She says, yeah, it's very good. So I give you one. Bà nói, thầy đừng có lo, này ngon lắm. Thầy con cho thầy một cái thôi. So she gave me one, just one. And she gave Roberta one, she gave Flavia one, and she gave Linda one. So she gave her, we was 4, that's all. Cho 4 người chúng tôi là 4 cái thùng dạ ua, 4 cái hũ dạ ua thôi. Ngon dễ sợ. It's the best yogurt I've seen anywhere. Ngon dễ sợ. Yeah. So Roberta ended up eating mine as well because in the afternoon. Cái bà Robert bà khó tính đó, bà ăn bà ngon quá, thầy cho cái gì bà chụp bà ăn nó tức, không có do gì hết. I remember Roberta ate the first yogurt and said, "Wow, this is best yogurt and I ever tasted." And Linda chimed in and Flavia chimed in, and so I took mine and gave it to Roberta. I said, "Would you like some?" I said, "Yeah, okay, thank you." Yeah. So really, the best food is from all these ladies. Là cái đồ ăn ngon nhất là mấy bà cụ mà tới nấu đó, họ ăn ngon, tuyệt cú mèo. Okay, so now we can go to lunch. Bây giờ mình cúng ngọ xong rồi đi ăn, mình đi ăn trưa. Okay, thank you. Okay, page 51. Transference. Hồi hướng công đức ở trang 51. Xin phá đau sĩ ye. Niệm Phổ Công Tơ Su Sa Ye Sa Huế Xiang Phu Ye Chân Ni Chu Trung Sân Su Hoa Ú Liang Hoa Phổ Trà Sư Phá Sa Sư Y Chế Phổ Sa mô Sa